tôi xin giới thiệu đến các bạn một loài hoa lan, loài hoa vũ nữ. Có lẽ ai đó đặt tên cho loài hoa này bởi vì cái bông hoa của nó khi chúng ta nhìn nó như một người con gái đang mặc một bộ xiêm y rất là sặc sỡ và đang múa. Phụ nữ thì nó có một số cái màu, nhưng mà hiện bây giờ cái màu vàng lẫn màu nâu đỏ này thì là nhiều nhất. Dòng lan này rất dễ trồng. Nó có thể trồng trên bảng gỗ, có thể trồng vào chậu và cũng có thể trồng thủy canh. Dòng lan này nó có sức sống rất là mạnh, dễ nhân giống. Nếu chúng ta chăm sóc tốt thì cái giả hành này của nó, cái này người ta gọi là giả hành, nó sẽ căng phồng lên và chứa rất nhiều dưỡng chất trong này. Khi gặp thời tiết không thuận lợi hoặc là khi thiếu chất hoặc chúng ta không tưới nước trong một thời gian thì nó sử dụng cái chất ở trong này để nó nuôi, duy trì sự sống. Lan này thuộc loại lan đa thân và nó là dòng dễ chùm, rất là dễ trồng và chăm sóc. Hoa nó nở gần như là quanh năm, đặc biệt nhất là đối với các cái bạn ở miền Nam Việt Nam, thời tiết khí hậu nóng ẩm thì nó gần như ra hoa quanh năm. Quan trọng đủ sức khỏe của nó thì nó ra hoa. Đây là một chậu vũ nữ nhỏ và tôi đã trồng nó vào ngày 16 tháng Giêng năm nay, có nghĩa là đợt nghỉ về rằm tháng 1 thì vào 16 tôi đã trồng nó. Đến nay là 22 tháng 4, 21 tháng 4 thì như vậy là được 3 tháng với là 1 tuần. 3 tháng mới chưa được 1 tuần. Thì từ một cái giả hành này nó đã phát triển thành một chậu 2, 4, 6 thân và một số cái mầm là mầm mỏng nhỏ nhỏ. Dòng này nếu thời tiết thuận lợi và chúng ta chăm sóc bình thường, không cần phải quan tâm quá nhiều thì nó phát triển rất là nhanh đấy, từ một giả hành này mà sau 3 tháng, hơn 3 tháng một xíu, nó đã cho chúng ta một chậu lan như thế này. Như vậy chúng ta có thể nói rằng nó rất là dễ nhân giống và dòng lan này khá là rẻ. Chúng ta mua một chậu ở bên những nơi bán này, người ta bán một chậu này tôi nghĩ là chỉ khoảng 50.000 thôi. Về cái chậu này thì tôi đã trồng và đã có ghi lại clip, quay video cả quá trình chăm sóc nó nữa. Hôm nay tôi sẽ chia sẻ mọi người về cái cách trồng dòng lan vũ nữ này. Hôm nay đang còn là những ngày đầu xuân, rất là nhiều hoa đua nở, trong đó cây vũ nữ của tôi mới trồng được hơn 3 tháng nó đã nở hoa. Tranh thủ thời gian rồi tôi sẽ tách và trồng một chậu vũ nữ. Tôi sẽ tách cái thân này, mặc dù nó rất là yếu nhưng mà dòng lan này dễ trồng lắm. Tôi sẽ tách cái thân này để trồng cho mọi người xem. Sau khoảng 3 đến 4 tháng sau tôi sẽ làm một clip để giới thiệu mọi người xem về kết quả của cái trồng cái vũ nữ này nhé. Tôi đưa xuống đây tách cho dễ.
ta cần có thứ nhất là giống cây đây rồi. Cái thứ hai là chậu. Cái thứ ba là giá thể, hay còn gọi là cái chất trồng ta trồng. Ngoài ra còn một số cái phụ kiện khác. Chúng ta làm như sau. Mọi người sử dụng một miếng vỏ dừa khô, vỏ càng già càng tốt nhé. Nếu như cẩn thận hơn thì chúng ta có thể đưa cái vỏ dừa này ra đập dập, sau đó là ngâm nước một thời gian khoảng 1 ngày và chúng ta vắt cái nước chát đi. Nhưng ở đây tôi không làm như thế, không cẩn thận như thế. Tôi chỉ dùng cái miếng vỏ dừa này, mục đích là để chúng ta cố định ban đầu cho cái cây phụ nữ nó đứng vững trong chậu khi chúng ta trồng. Chúng ta có thể là xé tơi cái này ra. Về cái này chúng ta không cần dùng nhiều, chỉ cần một chút nhỏ thôi. Sau đó mọi người bỏ cái cây này vào. Chúng ta cho vỏ dừa ôm hai bên, dùng dây thít nhựa hoặc là cái dây khác có thể thay thế bằng dây khác. Mục đích là để cho cái vỏ dừa này nó sẽ là điểm tựa. Sau này chúng ta cắm cái cây này xuống chậu. Chúng ta thít chặt ở mức độ vừa phải, không làm tổn thương đến cái giả hành này. Về chậu trồng, dòng này thì nó ưa cái giá thể nó nhỏ và nó không phải là mịn như đất, nhưng mà nó là giá thể nhỏ, ví dụ như vỏ thông vụn hoặc là vỏ dừa xay hoặc là vỏ lạc hun. Do đó là nếu chúng ta trồng cái chậu hở này thì nó, một là nó giảm một cái độ ẩm, thứ hai nữa là nó rơi cái giá thể ra. Do đó mọi người nên chọn các cái dòng ít lỗ hoặc là lỗ rất ít, lỗ nhỏ và ít. Trong trường hợp này do không đang cần tận dụng cái chậu này thì tôi đã chuẩn bị một cái miếng cao su mềm. Mọi người có thể thay thế bằng cái bì xi măng hoặc là một tấm ni lông đều được. Chúng ta lót để cho khỏi rơi giá thể. Lót để khỏi rơi giá thể. Dưới này đang còn lỗ, chúng ta có thể lót một miếng, lót đáy vào. Mặc dù lót kín như thế này nhưng nó vẫn còn có lỗ để làm nó thoát nước, nên mọi người không lo nó bị úng. Chúng ta có thể cắt cái miếng dừa già này bỏ vào đây, hoặc là có thể bỏ một ít xốp, một ít vỏ thông. Có thể kết hợp cả mấy loại này, mà cũng có thể là bỏ chỉ riêng xốp hoặc riêng vỏ thông. Mục đích là để tăng độ thông thoáng ở phần dưới đáy của chậu. Còn giá thể chính thì chúng ta có thể sử dụng các loại như sau. Đây là vỏ lạc hun. Riêng đối với vỏ lạc thì nếu chúng ta hun thì được thì càng tốt, mà không thì mọi người có thể dùng vỏ lạc sống. Vỏ lạc sống chúng ta bóp nó vụn đi một tí, nhưng mà riêng vỏ lạc sống thì nó sẽ nhanh. Thứ nhất là nó nhanh mục hơn cái vỏ lạc hun. Thứ hai là nếu như khu vực có nhiều chuột thì chuột nó sẽ đào bới, nó hỏng với cây của ta. Do đó nếu không có vỏ lạc hun thì mọi người có thể dùng trấu hun, hoặc là nếu trấu mà không hun được thì chúng
ta cũng phải ngâm qua nước một thời gian để cho nó hôi đi, chứ nếu không là con chuột nó sẽ đến nó đào vỏ trấu hoặc vỏ lạc, thì chuột đều đào rất là mạnh. Và vỏ dừa xay, cái này là mùn dừa xay. Cái này tôi đang sử dụng tỷ lệ 1:1, mọi người đổ lẫn vào nhau. Chúng ta trộn đều hai loại này. Do cái mùn dừa nó nhỏ nên nó lẫn vào trong cái kẽ của vỏ lạc, chúng ta nhìn thấy nó rất là ít. Và sau này cái mùn dừa này có cái giá trị dinh dưỡng khá cao cho cây lan. Chúng ta thậm chí không cần, chỉ cần tưới nước cho nó thôi, không cần phải bón thêm phân gì. Nếu như có bón thì cũng không quan trọng lắm. Chúng ta bỏ một ít vào đáy chậu. Nướng làm sao khi trồng xong thì cái phần thân này nó nằm một ít xuống ở dưới giá thể nhé. Đấy, mục đích cái đoạn này là nối dài để cho nếu như cái cây này nó dài xuống thì chúng ta không cần làm cái sơ dừa này cũng được, nhưng trong trường hợp này thì chúng ta làm để cho nó tăng cái độ vững chắc cho cây sau khi trồng, mà không, chúng ta không phải buộc gì cả. Ta bỏ vào và nén hơi chặt nó xuống một tí. Đấy, như vậy là tôi đã trồng xong một cái chậu lan vũ nữ. Mọi người lưu ý cái hướng mà các cái cây con sau này nó mọc, nó sẽ mọc ở cái nách này và nách bên này. Thì nếu chúng ta muốn cho nó phát triển về tròn chậu về bên này thì mọi người trồng hơi nhích về bên phía bên này một chút xíu, và chúng ta để quay cái hướng này ra hướng nắng, quay cái hướng này ra nắng, thì sau này cái cây con nó sẽ mọc, nó sẽ ra đây. Như thế này chúng ta treo lên và tưới nước cho nó bình thường. Trồng xong thì tưới nước đậm cho nó. Do cây này mới trồng nên là tôi sẽ để nó bên dưới bóng một số cây khác. Như vậy là đeo cái lớp dưới của các cái chậu lan phía trên, thì cái ánh nắng của nó vào đây nó sẽ không nhiều. Treo như thế này sau khoảng tầm 10 ngày gì đó, khi mà chúng ta đã cảm thấy được là nó ra rễ, bắt đầu ra rễ, thì mọi người treo có thể treo cao lên, đưa ra nơi nhiều ánh sáng hơn. Chào các bạn, hôm nay tôi lại được về sau gần 2 tháng xa nhà. Đây là cái chậu vũ nữ mà hôm 16 tháng 1 tôi đã trồng. Đến hôm nay đã được mấy nhỉ? Hôm nay được hơn 2 tháng. Lấy xuống cho mọi người xem thành quả của nó nhé. Treo cao thì nhìn nó xấu, nhưng mà đưa xuống gần thì khá là đẹp. Ôi, cây này phát triển rất là khỏe mạnh, đẻ được nhiều con rồi. Như vậy là sau bộ rễ rất là đẹp mọi người nhé. Sau 2 tháng 3 ngày, đúng là cây nó phát triển trong thời tiết mùa xuân nên là nó rất là mạnh mẽ. Mọi
người thấy cái giá hành của nó này, cái giá hành này nó rất là đẹp, rất là to, bằng to hơn 2 ngón tay của mình, khá là dày. Trăm cây như thế này là đạt. Đấy, hôm nay từ một cái thân già này mà nay nó đã ra được là 4 thân khác nữa rồi, và một cái mầm mới đây. Chắc chắn đến khi nó ra hoa là khoảng được 6 đến 7 thân. Hôm nay đã là 2 tháng và nó bắt đầu già cây như thế này thì dự kiến khoảng tầm không đến 2 tháng nữa là cây này sẽ cho hoa. Đấy, rễ ra rất là khỏe mạnh. Và cũng mách với mọi người một điều rằng là cái cây này ở nhà thì giao cho vợ và con trai tôi tưới, bật nước tưới chung cùng với lại các cái cây lan ở trên giàn. Và thi thoảng thì những cây mới trồng này thì tôi đều nói với con ấy, là chăm nó chế độ đặc biệt hơn một chút. Ở nhà tôi có một cái nơi mà để gom cái bã trà ấy. Do các ông nội là hay uống trà nên có bã trà, gom lại và thi thoảng lấy nước tưới cho nó, những cây mới trồng. Cây này là mua ở nhà nó cũng tưới như thế. Cái giá thể trước đây trồng thì vỏ lạc và sơ dừa thôi, và chỉ bồi bổ cho nó đó là cái nước của bã trà mọi người nhé. Nhưng nó tốt mà nó khỏe như này. Sau khoảng 2 tháng nữa tôi lại về và quay lại ghi hình lại cho mọi người xem kết quả khi nó nở hoa. Chắc chắn 2 tháng nữa là nó sẽ nở hoa, tầm cuối tháng 4 là nó sẽ... Đấy. Cuối tháng 4 âm lịch đấy. Thôi, xin cảm ơn mọi người đã xem clip. Chúc mọi người trồng được cho mình những chậu lan đẹp. Khi chúng ta đi đâu mà nếu như nhà ai có thì mọi người chỉ cần xin một cái chét này thôi nhé. Nếu một bụi to ấy, chúng ta xin một tép này thôi là về chúng ta có thể trồng được một chậu lan, và sau mấy tháng sau chúng ta lại tách ra. Như cây này bây giờ có thể tách ra trồng được 3 đến 4 chậu. Đấy, nên là chơi lan theo kiểu sưu tầm này nó rất là đơn giản, không tốn bao nhiêu tiền đâu. Khi mua thì trước đây tôi mua một chậu như thế này là chỉ có hôm đó mua 5 chậu, với mỗi chậu là 40.000, 200.000 bao ship. Nhưng mà người ta chú ý nhá là những một hầu hết là bán cái này nó đều nói dối. Cây thì đúng là cây phụ nữ và cây khỏe mạnh thật, nhưng người ta nói là 5 màu hoặc 10 màu rất là đẹp. Nhưng thực tế khi mua về đây thì chỉ có duy nhất một màu như hệt nhau. Nên mọi người chú ý là nếu như muốn mua chọn màu ấy thì chúng ta đừng có nghe những cái nơi nó quảng cáo, mà nhìn nếu có hoa thật thì hãy mua nhiều, còn không thì chỉ mua 1 đến 2 chậu thôi để làm giống thôi. Chứ nói thật là người ta nói là 10 màu các thứ khác nhau, nhưng mà đưa cây thì như hệt nhau là không phải đâu. Thôi chào tạm biệt, chúc mọi người có cuộc sống vui vẻ và chăm sóc cho mình được những chậu lan vừa rẻ vừa đẹp để tô điểm thêm cho cuộc sống nhá.